Động vật thật sự rất tuyệt vời, chúng ta hãy cùng khám phá những khả năng phi thường của chúng. Chúng có đủ hình dạng và kích cỡ, từ những loài nhỏ bé như kiến đến những loài khổng lồ như cá voi. Với những tài năng độc đáo, có loài siêu khỏe như voi, có thể nâng những vật nặng gấp nhiều lần trọng lượng cơ thể chúng. Có loài siêu nhanh như báo Gepa, có thể chạy với tốc độ lên đến 120 km/h, nhanh nhất trong thế giới động vật trên cạn. Và cũng có những loài sở hữu những kỹ năng đáng kinh ngạc, sử dụng công cụ giống như con người chúng ta. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu thêm về những khả năng này. Trước đây, người ta từng nghĩ rằng chỉ có con người mới có thể sử dụng công cụ, nhưng thực tế đã chứng minh điều ngược lại. Nhưng giờ chúng ta biết điều đó là không đúng. Nhiều loài động vật đã chứng minh rằng chúng có thể sử dụng công cụ để giải quyết các vấn đề phức tạp. Nhiều loài động vật sử dụng công cụ để giải quyết vấn đề và làm cho cuộc sống của chúng dễ dàng hơn. Chúng ta hãy cùng xem một số ví dụ cụ thể. Khi dùng gậy để bắt mối, một kỹ năng đòi hỏi sự khéo léo và thông minh. Rai cá biển dùng đá để đập vỡ vỏ sò, một minh chứng cho thấy chúng biết cách sử dụng công cụ để tiếp cận thức ăn. Nhưng một trong những loài sử dụng công cụ ấn tượng nhất trong thế giới động vật chính là chim. Chúng ta hãy cùng khám phá thêm về khả năng này. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu, chính là loài chim. Những sinh vật có lông vũ này không chỉ biết bay mà còn biết sử dụng công cụ. Thoạt nhìn, những sinh vật có lông vũ này có vẻ đơn giản, nhưng chúng sở hữu một trí thông minh tiềm ẩn cho phép chúng sử dụng công cụ một cách sáng tạo và đáng ngạc nhiên. Chúng ta hãy cùng xem một số ví dụ về sự sáng tạo này. Hãy cùng khám phá thế giới của những nhà phát minh có cánh này và tìm hiểu xem chúng thực sự thông minh như thế nào nhé. Bạn sẽ ngạc nhiên trước những gì chúng có thể làm được. Khi nói về loài chim thông minh, loài quả chắc chắn đứng đầu danh sách. Quả có mặt trên khắp thế giới và được biết đến với trí thông minh của chúng. Chúng thậm chí còn được gọi là vườn người có lông vì khả năng giải quyết vấn đề của mình. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất về trí thông minh của quả là việc chúng sử dụng công cụ để kiếm thức ăn. Quả rất thích ăn ấu trùng và côn trùng ấn bên trong cây. Để tiếp cận những cái món ngon này, chúng sử dụng cành cây, lá cây, thậm chí cả gai làm công cụ. Chúng cẩn thận lựa chọn công cụ phù hợp cho công việc, đôi khi thậm chí còn sửa đổi nó bằng mỡ của mình để làm cho nó hiệu quả hơn. Những con quả này không chỉ sử dụng công cụ, chúng còn chế tạo ra chúng. Vét là một nhóm chim khác được biết đến với trí thông minh của chúng. Chúng ta đều biết vét có thể bắt chước tiếng người, nhưng bạn có biết chúng cũng có thể sử dụng công cụ không? Đúng vậy, những chú chim đầy màu sắc này chứa đầy bất ngờ. Một số loài vét, như vét mào Goffin, đặc biệt thành thạo trong việc sử dụng công cụ. Những con vét mào này sử dụng đá cuối và que nhỏ để đập vỡ các loại hạt. Chúng thậm chí còn sử dụng các công cụ khác nhau cho các loại hạt khác nhau, cho thấy sự hiểu biết đáng chú ý về công cụ của chúng và cách sử dụng chúng một cách hiệu quả. Và không chỉ là để kiếm thức ăn, một số loài vét đã được quan sát thấy sử dụng công cụ cho các mục đích khác, chẳng hạn như gãi lưng hoặc thậm chí chơi trò chơi. Khả năng sử dụng công cụ của quả, vét và các loài chim khác thực sự đáng kinh ngạc. Những loài chim này không chỉ đơn thuần là bắt chước hành vi của con người hay các loài động vật khác. Chúng thực sự hiểu cách sử dụng công cụ để đạt được mục tiêu của mình. Nó cho chúng ta biết rằng bộ não của chúng phức tạp hơn nhiều so với chúng ta từng nghĩ. Bộ não của chim có cấu trúc và chức năng đặc biệt, cho phép chúng thực hiện các nhiệm vụ phức tạp và thể hiện sự thông minh đáng kinh ngạc. Những loài chim này có khả năng giải quyết vấn đề, lập kế hoạch và thậm chí là đổi mới. Chúng có thể tìm ra cách để mở hộp, để lấy thức ăn hoặc giải quyết các câu đố phức tạp mà chúng ta đặt ra cho chúng. Hãy nghĩ về điều này, để một con chim sử dụng một công cụ, nó cần phải hiểu rằng công cụ đó có thể giúp nó đạt được mục tiêu. Điều này đòi hỏi một mức độ nhận thức và hiểu biết sâu sắc về môi trường xung quanh. Nó cần phải tìm ra cách cấm và thao tác với công cụ. Điều này không chỉ đòi hỏi sự khéo léo, mà còn cần sự kiên nhẫn và khả năng học hỏi từ kinh nghiệm. Và nó cần phải nhớ công cụ đó dùng để làm gì và cách sử dụng nó một lần nữa trong tương lai. Khả năng ghi nhớ và học hỏi này là một phần quan trọng của trí thông minh của loài chim. Đó là một sức mạnh não bộ rất lớn. Bộ não của chim có khả năng xử lý thông tin và thực hiện các nhiệm vụ phức tạp một cách hiệu quả. Các nhà khoa học vẫn đang cố gắng tìm hiểu chính xác cách thức hoạt động của bộ não chim và cách chúng phát triển những khả năng nhận thức ấn tượng như vậy. Nghiên cứu này không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về loài chim, mà còn có thể cung cấp những gợi ý quan trọng về sự tiến hóa của trí thông minh ở các loài động vật khác. Nhưng có một điều rõ ràng, loài chim thông minh hơn nhiều so với những gì chúng ta nghĩ.
Chúng ta cần nhìn nhận lại và đánh giá cao sự thông minh và khả năng của chúng trong việc tương tác với thế giới xung quanh. Nghiên cứu trí thông minh của loài chim, đặc biệt là kỹ năng sử dụng công cụ của chúng, không chỉ là để thỏa mãn trí tò mò của chúng ta, nó có ý nghĩa quan trọng đối với sự hiểu biết của chúng ta về chính trí thông minh. Trong một thời gian dài, con người tin rằng chúng ta là loài duy nhất có trí thông minh trên trái đất. Nhưng việc phát hiện ra việc sử dụng công cụ ở động vật, đặc biệt là chim, đã thách thức ý tưởng này. Nó cho chúng ta thấy rằng trí thông minh có thể tiến hóa theo nhiều cách khác nhau, và chúng ta có nhiều điều để học hỏi từ các loài động vật khác. Bằng cách nghiên cứu loài chim, chúng ta có thể hiểu thêm về sự tiến hóa của trí thông minh, sự phát triển của khả năng giải quyết vấn đề, và sự đa dạng đáng kinh ngạc của sự sống trên hành tinh của chúng ta. Những nghiên cứu này không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về loài chim, mà còn mở ra những cánh cửa mới cho việc nghiên cứu trí thông minh ở các loài động vật khác. Chúng ta có thể áp dụng những kiến thức này để bảo tồn và bảo vệ các loài động vật, đồng thời nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường sống tự nhiên. Cuối cùng, việc nghiên cứu loài chim không chỉ là một hành trình khoa học, mà còn là một cách để chúng ta kết nối sâu sắc hơn với thiên nhiên và hiểu rõ hơn về vị trí của chúng ta trong thế giới tự nhiên. Lần tới khi bạn nhìn thấy một con quả nhắt, một cành cây hoặc một con vẹt chơi với một que củi, hãy dành một chút thời gian để đánh giá cao trí thông minh của chúng. Những loài chim này không chỉ là sinh vật có lông vũ, chúng là những sinh vật biết suy nghĩ, có cảm xúc với những khả năng phi thường. Chúng ta chia sẻ hành tinh của mình với những loài động vật tuyệt vời này, và trách nhiệm của chúng ta là bảo vệ chúng và môi trường sống của chúng. Hãy thể hiện sự tôn trọng đối với những người hàng xóm có cánh cửa chúng ta và tất cả những sinh vật khác, làm cho thế giới của chúng ta trở nên đa dạng và hấp dẫn. Bằng cách tìm hiểu và đánh giá cao trí thông minh của loài chim, chúng ta có thể nuôi dưỡng cảm giác kỳ diệu và kết nối với thế giới tự nhiên hơn. Nghiên cứu về trí thông minh của loài chim vẫn là một lĩnh vực tương đối mới và còn rất nhiều điều để khám phá. Bằng cách tiếp tục quan sát, nghiên cứu và học hỏi từ những điều kỳ diệu có lông vũ này, chúng ta có thể hiểu sâu hơn về khả năng của chúng và sự tiến hóa của chính trí thông minh. Hãy khuyến khích nghiên cứu thêm về hành vi của loài chim, hỗ trợ các nỗ lực bảo tồn để bảo vệ những sinh vật tuyệt vời này và truyền cảm hứng cho các thế hệ tương lai, chiêm ngưỡng những kỳ quan của thế giới tự nhiên.